máy khỏe và vượt qua cái mùa Covid cũng như là vượt qua cái bão giá của nhiên liệu tăng cao. Và thưa anh em, video này Mạnh chia sẻ cho anh em cái cách chọn nhớt cho máy cắt, máy kéo của chúng ta làm sao cho nó phù hợp với cái chất lượng và đặc biệt là với cái giá cả nó phù hợp. Và ở đầu video thì Mạnh cũng giới thiệu với anh em là Mạnh luôn luôn có những cái hộp cầu chì, và Mạnh đã giới thiệu rất là nhiều rồi cho máy gặt, máy kéo của chúng ta để anh em có thể sơ cua mỗi khi mà cái cầu chì nó bị đứt, để tránh trường hợp chúng ta quấn bằng dây đồng để rồi nó bị om thối cái hệ thống dây điện đi thì nó rất là tốn kém cho anh em. Cái cầu chì này thì rất là rẻ thôi, và hy vọng rằng anh em đều sở hữu và bỏ túi cái cầu chì này, để hộp cầu chì như thế này để xử lý mỗi khi mà có vấn đề. Và hộp cầu chì này thì anh em có thể lên website phụ tùng Kubota hoặc là hệ thống kỹ thuật máy, hoặc là anh em có thể gọi điện thoại trực tiếp cho Mạnh qua số điện thoại 0904 987 558 hoặc 0398 490 986 để được đặt hàng trực tiếp những cái hộp cầu chì như thế này. Và quay lại chủ đề ngày hôm nay, thật sự là trong cái thời gian qua thì Mạnh cũng gặp rất nhiều cái câu hỏi của anh em là có một cái loại nhớt khác nào đó mà cùng cấp độ với cái loại nhớt thông dụng của Kubota, đó là nhớt UDT hoặc là nhớt đeo. Bởi vì là nhiều anh em nói rằng là cái giá thành của cái nhớt nó cũng khá là lớn, khá là mắc, nên là muốn nhờ Mạnh tìm những cái nhớt và có những cái thông số mà nó phù hợp và nó có cái giá thành nó tốt hơn. Thì thưa anh em, là đầu tiên Mạnh sẽ nói cho anh em cái thông số cụ thể của nhớt dành cho máy cày, máy gặt của chúng ta. Tại sao mà nó lại khác so với cái thông số nhớt mà dùng cho các cái loại máy công trình, đặc biệt là máy xúc, máy cuốc đấy. Thế thì bởi vì máy cuốc nó cũng dùng thủy lực rất là nhiều, nhưng mà mọi người thường hay dùng những cái thủy lực thông thường đã dùng được cho máy xúc rồi. Thế nhưng mà thưa anh em, là đối với máy gặt, máy cày của chúng ta thì cái nhớt nó không chỉ đơn thuần là nhớt thủy lực mà nó còn bôi trơn hộp số. Nó làm cho cái hệ thống hộp số của chúng ta nó mang một cái tính chất của nhớt hộp số nữa, cộng với cả tính chất của nhớt thủy lực. Và đặc biệt là máy nông nghiệp thì thường là được cho là những cái máy hoạt động trong các cái điều kiện khắc nghiệt. Chính vì thế nên là nhớt nó có cần phải những cái độ mà có cái tiêu chuẩn cao, và thường nó nằm đâu đó khoảng 70 75 W trừ 80 thì nó mới đạt được cái độ nhớt tiêu chuẩn cho vừa bôi trơn hộp số và vừa làm thủy lực. Đó là nhớt là hai trong một nhé, hai trong một tác dụng. Và anh em biết là hộp số máy gặt hoặc là máy kéo thì thường là rất là nhiều bánh răng và ma sát rất là lớn. Chính vì thế nên là khi chúng ta chọn nhớt hộp số thủy lực cho máy nông nghiệp, đặc biệt là máy gặt và máy kéo, chúng ta phải lựa chọn những cái nhớt nó đúng, nó chuẩn thì chúng ta dùng máy nó bền lâu được. Thế nhưng mà nó có một cái điều là thế này, đối với các cái dòng nhớt mà bản thân Mạnh cũng rất là hay tư vấn cho anh em sử dụng, đó là nhớt của hãng Kubota, thì cái thời gian thay thế nó quá là ngắn. Ví dụ như người ta chỉ quy định là khoảng 400 đến 500 giờ. Mạnh là thường rất là mong muốn tiết kiệm cho anh em, nên là khuyên anh em khoảng 500-600 giờ mới thay. Nhưng mà thực chất là cái hệ thống quy chuẩn của nhớt đó người ta quy định là 400 giờ là phải thay. Thế thì cái số tiền khi mà chúng ta thay nó rất là gần nhau, phải chi và thường xuyên phải chi, rồi lại còn số tiền nó lại còn hơi lớn vì cái giá thành nó cũng hơi cao. Chính vì thế nên là hôm nay Mạnh cũng cung cấp cho anh em là đối với nhớt hộp số thì cái thông số mà nó chuẩn khoảng 70 hoặc 75 W trừ 80 là nhớt vừa hộp số vừa thủy lực của máy gặt, máy kéo của tất cả các hãng máy luôn nhé, kể cả Kubota, Yanmar, John Deere đều, hoặc Isaki hoặc các cái dòng máy khác đều có thể dùng được bình thường. Và hôm nay thì Mạnh có một cái video trước nói về một cái nhớt của John Deere, và Mạnh cung cấp cho anh em thêm một cái thông tin là cái thùng nhớt của John Deere thì nó có cái quy định là đến 1.200 giờ. Thưa anh em, là 1.200 giờ mới phải thay. Đây là một thông tin rất là tốt và tuyệt vời để Mạnh có thể giúp cho anh em tìm mua được những cái nhớt đó, sở hữu được những cái nhớt đó với cái giá thành rất là rẻ. Một cái video Mạnh cũng đã
cung cấp giá cho anh em trong cái thời điểm này. Tất nhiên là nó cũng sẽ nhỉnh lên trong một vài tuần tới theo cái xu hướng tăng giá của dầu nhớt, của các cái chất đốt, thì dầu nhớt nó cũng không nằm ngoài trong cái phạm vi đó và nó sẽ tăng giá, nhưng mà Mạnh tin là nó tăng giá rất là ít. Thì dầu nhớt John Deere này có cái giá thật sự là Mạnh tin là sẽ làm cho anh em rất là ưng ý. Và đặc biệt nhá, cung cấp cho anh em thêm một thông tin là nhớt nào, các cái loại nhớt thông dụng chúng ta hay dùng của Nhật đấy, thì người ta quy định là 400 giờ là phải thay. Nhưng mà đối với loại này, đối với loại nhớt thủy lực hộp số này, tới 1.200 giờ mới phải thay. Tại sao nó như vậy thì Mạnh cũng đã giải thích ở một cái video cho anh em, ở cái cấp độ của nó và cái tiêu chuẩn của nó rất là cao, và nó có thể chịu đựng được về mặt thời gian và về mặt công dụng của nó trong cái hộp số, chống lại ma sát, rồi chống lại những cái mặt nano cũng như là cái áp suất và nhiệt độ cao. Thì đó là cái mà Mạnh tin rằng là anh em sẽ dùng máy rất là tốt, bởi vì là trong cái quá trình rất là dài cũng đã dùng cái nhớt này rồi, thật sự là ngon lành. Và nhớt này nó là nhớt nhập khẩu từ nước ngoài nhé, chứ không phải là sản xuất ở Việt Nam đâu. Nên là đây Mạnh cho anh em xem rất là kỹ cái nhớt này. Đây là nhớt thủy lực này, 2 gát nhớt thủy lực này. Đây ạ, Singapore này. Đây là nhớt động cơ này, Tongrat này. Đây. Và thưa anh em, hai cái loại nhớt này thì hoàn toàn là anh em có thể dùng ở trong động cơ của máy nông nghiệp. Ví dụ như cái nhớt Tongrat kia là dùng cho động cơ turbo và không có turbo trên máy nông nghiệp, trên máy gặt, máy cày của chúng ta. Và nhớt 2 gát kia thì dùng cho hộp số và thủy lực. Vậy thì cái giá thành hiện tại ấy, nó đâu đó một cái thùng nhớt thủy lực 20 lít của John Deere nó rơi vào khoảng 2.120.000. 2.120.000, trong khi các loại nhớt khác, đặc biệt là nhớt mà chúng ta hay biết đó là nhớt Kubota, UDT, thì nó tới 2.7 triệu rồi, hơn 2.7 triệu rồi, rất là kinh khủng. Mình cũng không hiểu tại sao mà cái giá nó lên kinh khủng đến mức như thế. Và nhớt động cơ của máy John Deere, của hãng John Deere, chính hãng luôn nhá, thì nó chỉ có 1.850.000 ở thời điểm này, và nó tăng chắc nó cũng chỉ tăng vài chục nghìn một thùng thôi. Và anh em thật sự là Mạnh khuyên anh em là nên có những cái sự cân nhắc để chúng ta sử dụng những cái nhớt cho nó chuẩn, và chúng ta đạt được cái năng suất cũng như là cái lợi nhuận khi mà chúng ta sử dụng máy móc, thì nó sẽ tạo cho chúng ta một cái thu nhập nó tốt hơn. Và đặc biệt mà nhắc anh em là đối với nhớt động cơ thì vẫn theo quy chuẩn, đó là 250 giờ là phải thay. Tất cả các cái loại nhớt động cơ trên Việt Nam, ở Việt Nam chúng ta đang dùng là 250 giờ là nên thay. Và có một cái loại của John Deere này tới 500 giờ mới phải thay, nhưng mà cái giá thành của nó thì đắt hơn cái nhớt John Deere loại Tongrat này. Nó là cái loại Bluetooth ấy, tức là 500 giờ mới phải thay, nhưng mà ở Việt Nam thì ít khi dùng. Và các cái loại nhớt đeo của ta cũng 250 giờ thay. Còn đối với nhớt thủy lực của John Deere thì 1.200 giờ anh em mới phải thay. Anh em có thấy cái sự khác nhau, cái sự khác biệt giữa mức giá rồi lại còn cái thời gian sử dụng. Nó nói lên một cái điều cho chúng ta biết là lâu nay chúng ta có thể là nguồn thông tin của chúng ta rất là thấp, rất là ít, nên là chúng ta thường là phải trả một cái mức giá nó đang hơi bị cao cho một cái loại nhớt. Cũng Mạnh công nhận nó là nhớt chất lượng, nhưng mà đâu đó nó liệu có đáng nó phải như vậy hay không. Và rất vui là Mạnh cũng đã xác minh được mọi thứ về cái nguồn gốc xuất xứ và cái chất lượng của cái nhớt này trong cái thời gian sử dụng trên các cái máy cày, và đặc biệt là trên những cái máy gặt của anh em trong những cái mùa vụ trước. Thì nay Mạnh giới thiệu cho anh em để làm sao anh em tiếp cận được với những cái mặt hàng mà nó đảm bảo chất lượng cũng như là nó đảm bảo cái giá thành cho chúng ta. Và rất mong rằng những cái thông tin của Mạnh ở đầu video này sẽ giúp cho anh em có những cái lựa chọn thú vị hơn, những cái lựa chọn mà nó hay hơn, nó thông thái hơn về cái câu chuyện sử dụng nhớt, để chúng ta chủ động trong cái câu chuyện chi tiêu để bảo trì bảo dưỡng cái máy làm sao cho nó trơn tru, nó xuôi soát trong mùa vụ. Và đặc biệt là dầu nhớt thì hy vọng anh em sẽ hiểu cho Mạnh rằng là dầu nhớt có rất nhiều loại trên thị trường, và
đặc biệt là chúng ta cần phải mua được những cái loại dầu nhớt chính hãng đảm bảo thì chúng ta dùng nó mới ngon lành được. Tránh trường hợp chúng ta mua phải hàng giả, hàng nhái thì cái hậu quả chúng ta để lại là rất là kinh khủng. Bởi vì dầu nhớt bớt chân tay, nó bó bên bó bạc, nó bó số thì cái câu chuyện chúng ta sửa chữa nó cực kỳ là tốn kém. Chính vì thế hãy cân nhắc rất là kỹ, cũng như là hãy chi tiêu rất là chuẩn để chúng ta có thể sở hữu được những cái dầu nhớt như thế này, làm cho cái thu nhập của chúng ta nó chi phí nó giảm thì thu nhập của chúng ta nó sẽ tăng lên. Hy vọng là như thế. Và ở đầu video thì Mạnh cũng xin phép anh em là bình luận một chút về cái khả năng tăng giá nhiên liệu trong cái thời gian sắp tới. Bởi vì chúng ta sắp đến vụ rồi, nhiều anh em đang nô nức là có thể để đi mua nhiên liệu về để dự trữ cho cái mùa vụ, và đặc biệt là ở khu vực miền Trung và miền Bắc thì còn khoảng hơn một tháng nữa thì chúng ta mới bắt đầu vào vụ gặt. Vậy thì cho phép Mạnh, nếu như những anh em nào mà thích dự đoán thì Mạnh cũng xin phép cung cấp một cái dự đoán của Mạnh là trong khoảng sau một tháng sau thì chắc chắn giá nhiên liệu sẽ đi xuống. Bởi vì nhà nước không thể, cũng như là thế giới không thể để cái mức nhiên liệu nó tăng quá cao như thế được. Các cái hiệp hội tổ chức người ta, các cái tổ chức khai thác dầu nhớt này, khai thác dầu mỏ ấy, thì người ta sẽ tăng cái sản lượng lên. Bởi vì trước đó ấy, người ta sẽ có một cái định mức là giảm cái sản lượng xuống, hoặc là giữ bình quân cái sản lượng khai thác của người ta để giữ cái mức giá trung bình và giữ cái sản lượng sản xuất dầu trung bình. Thế nhưng mà khi mà có vấn đề, người ta bắt đầu là họp nhau lại để người ta tăng cái mức khai thác lên thì hiển nhiên là cái trữ lượng dầu nó sẽ lớn và bắt đầu giá nó sẽ được cân bằng. Chẳng qua đây chính là một cái thời điểm mà phát súng đầu tiên nó quá mạnh, nó quá choáng váng vào thị trường. Đâu đó kể cả ở khắp nơi trên thế giới và đặc biệt là Việt Nam mình, chính phủ không thể để cái tình trạng đó được đâu, không thể để lâu được đâu, và sẽ làm cho cái mức giá xăng dầu nó bình ổn và nó trở lại. Thì tất nhiên nó không trở lại như lúc ban đầu được, nhưng mà nó sẽ đâu đó nó nằm ở một cái mức mà chúng ta không cao như bây giờ. Nên là mạnh dạn khuyên anh em là những anh em nào có ý tưởng là mua phi để bây giờ đi mua dầu, mua nhiên liệu để trữ thì hoàn toàn cân nhắc và khoan đã. Bởi vì thời điểm này là Mạnh nghĩ nó đang ở đỉnh, nó đang xít xoát ở đỉnh rồi, mà chúng ta đi mua thì một tháng nữa mà nó tụt xuống thì đúng thật sự là chúng ta lỗ. Và cái công mua phi, cái công dự trữ, cái bao nhiêu cái công nó cộng lại có khi nó quá tội cái tiền chúng ta bớt được một tí. Bởi vì là bây giờ Mạnh tin là nó đang ở đỉnh, bởi vì đang choáng, nó giống như là cái thị trường nó đang bị choáng. Chính vì thế nên là nếu chúng ta thấy rất rẻ thì chúng ta đi mua, chứ còn chúng ta thấy nó đang lên mạnh mà chúng ta mua vào thì chuẩn bị chúng ta sẽ gặp một cái thời điểm nào đấy nó sẽ tụt xuống. Và Mạnh dự đoán là trong khoảng một tháng nữa nó sẽ xuống, và đúng cái thời điểm anh em chúng ta đi gặt thì hy vọng là anh em có cái sự cân nhắc về thông tin để làm sao đó chúng ta dự trữ được những cái chúng ta đưa ra những cái cách sử dụng tiền cho nó chính xác, rồi làm việc cho nó hiệu quả. Rồi, Mạnh nói hơi nhiều về cái câu chuyện về dầu nhớt, để rất mong là anh em chúng ta làm sao cho nó hiệu quả khi mà sử dụng máy móc. Bởi vì máy móc của chúng ta thì sử dụng nhớt rồi này, nhớt thì có hai loại này, nhớt thủy lực, nhớt động cơ này, xong rồi dầu diesel này chúng ta sử dụng nhiều thôi rồi luôn, không có dầu diesel thì không ra được tiền đâu. Nên đốt được càng nhiều dầu diesel thì càng ra tiền, nhưng mà cũng đốt tiền cũng nhiều, đúng không ạ? Nhưng mà đó là những cái bình luận ở đầu video của Mạnh, và một lần nữa rất là cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng với Mạnh. Và nhớ giúp Mạnh một điều là khi mà xem các video của Mạnh mà thấy có những cái ý kiến mà hợp lý thì xin cho Mạnh một like, hoặc là động viên Mạnh bằng một bình luận hay một like gì đó. Tốt nhất là một like, bởi vì anh YouTube anh ấy không đồng ý với những cái buổi phát trực tiếp của Mạnh mà quá ít like. Có thể là ông ấy đang tuyên truyền một cái ý đồ gì đó xấu, làm cho mọi người không thích thú, thì ông ấy sẽ hạn chế những cái bình luận cũng như là những cái thời giờ, rồi những cái điều kiện phát trực tiếp của Mạnh xuống, thì nó sẽ hơi
hơi buồn. Nhưng mà cũng chả sao, trước giờ Mạnh vẫn phát bình thường. Và điều đương nhiên là Mạnh cũng biết là anh em, chúng ta là những người dùng máy móc là rất là xem được là tốt rồi, nên là rất là cảm ơn anh em đã thường xuyên xuất hiện, đặc biệt là những người xuất hiện rất là sớm như là Thái Anh này, Hiệp Đông Bắc này, à, Thái Anh lâu lắm nay mới lại có thời gian xem live. Thái Anh ơi, xin lỗi là tuần vừa rồi mình cũng có một chút việc nên là rồi sức khỏe nó, nói chung là nay là anh em đang đâu đó đang nói chuyện với một covid thật sự là cả tuần nó cứ loanh quanh với cái covid này, nên là từ thứ hai đến giờ là bắt đầu thấy người có hiện tượng, là đã nói chung là đã có bầu hai vạch, nên là mọi người có lẽ là đang nghe một tay covid nói chuyện, nên là hy vọng là mọi người cũng hết sức giữ gìn để rồi cái sức khỏe của chúng ta đảm bảo. Thì người có khỏe thì máy mới khỏe được, nhưng mà ngoài ra một cái quan trọng là máy có khỏe thì người nó mới khỏe được, mới vui được. Thì hy vọng là anh em sẽ vượt qua và Covid nó sẽ né mọi người ra. Bởi vì là cũng có nhiều người bị trở nặng, nhiều người thì cũng sức khỏe cũng có thể chịu được. Ví dụ như Mạnh thì cũng thấy nó cũng không quá kinh khủng đâu, nó bình thường, nó tất nhiên là nó có một vài sai khác, nhưng mà nó cũng trong khoảng chấp nhận được, chịu được. Nên là hy vọng anh em được Covid nó bỏ qua nhá. Thái Anh nha, cảm ơn Thái Anh rất nhiều. Hiệp Đông Bắc nói Thái Anh lúc nào cũng sớm. Có khi là mọi người lại lại có cái gì đó giao lưu và làm quen được với nhau ở trên những cái buổi phát trực tiếp của Mạnh, thì đó là lại là một điều tuyệt vời nữa. Và Mạnh rất là muốn là những cái buổi phát trực tiếp này có những ai đó có những ý kiến, rồi có những cái chia sẻ mà cố gắng chia sẻ được, giúp được, rồi có thể giao lưu cộng đồng với nhau, cung cấp các số điện thoại cho nhau để rồi kết hợp với nhau làm ăn, để rồi kết hợp với nhau mà giới thiệu cho nhau những cái ruộng đất, rồi khu vực có thể làm dịch vụ được, thì đó là một điều thật sự tốt. Rồi mang máy đến cho nhau, rồi đưa máy móc rồi mọi thứ đến để cùng làm với nhau, cùng giải quyết những cái đất đai rồi ruộng nương cho bà con, thì đó lại là một điều tuyệt vời. Và Mạnh cũng xin phép là nếu như mà mọi người mà có vấn đề thắc mắc gì về kỹ thuật thì có thể là cứ liên hệ với Mạnh hoặc nhắn tin. Nếu điện thoại không được thì vui lòng nhắn tin qua số điện thoại là 0904987558. Đây là số điện thoại thứ hai của Mạnh, và đó là số Zalo vẫn đang còn rất là nhiều chỗ trống, vẫn chưa bị đầy. Còn cái số 0398490986 thì thật sự nó đầy rồi, đầy bạn bè rồi, nên là mọi người cứ nói kết bạn đi, nhưng mà thật ra là xóa người này thì mất người kia, nên là Mạnh cũng mở cho như thế. Mọi người cứ nhắn tin thoải mái, không cần kết bạn, kể cả tất cả các Zalo của Mạnh, 2 Zalo đó. Và đặc biệt là nếu như ai mà muốn kết bạn với Mạnh thì cứ kết qua cái số điện thoại 0904987558 nhé. Rồi nhắn tin vào đó cho Mạnh nếu như cần hỏi gì. Rồi, xin chào Trung Kiên Hoàng. Chào anh chào Mạnh buổi tối vui vẻ. Cảm ơn anh Trung Kiên Hoàng rất là nhiều. Xin chào Phúc Trần. Xin chào Ngọc Linh Trần. Xin chào DND. Máy 4018 giờ bao nhiêu tiền anh Mạnh? 4018 thì đâu đó khoảng 285 đến 290, khoảng đó. Xin chào Thái Anh. Phí ship phụ Tùng Nhớt về Ninh Bình tầm giá bao nhiêu vậy? Thái Anh ơi, phí ship rồi đợt này thì có một điều là cái phí vận chuyển nó hơi tăng, nên là phí ship về Ninh Bình đâu đó là phải khoảng 120.000 một thùng 20 lít, là hết khoảng 120.000 đấy. Tất nhiên là nó ở Ninh Bình thì cũng giống như ở Hà Nội thôi, thì giá nó khoảng đó. Trung bình là khoảng đó 120 đến 150 một thùng 20 lít. Thái Anh nha. Xin chào, trước thì nó chỉ có mấy chục nghìn, 70-80 nghìn, nhưng bây giờ tăng kinh khủng luôn. Xin chào Ven
Kapa. à, Xin chào Phúc Trần. Chú ơi nhà cháu bán xăng dầu. Phúc Trần, hy vọng là cuộc buôn bán của bạn là thành công tốt đẹp. Nhưng mà nhà nào bán xăng dầu bây giờ là lãi to lắm đây. Bây giờ là nhà bán xăng dầu chỉ cái việc là thôi dừng bán lại một tí, dừng bán hôm nay là mai là có lãi ngay, giống như tích trữ ấy. Nhưng mà thôi, cảm ơn Phúc Trần nhá. Xin chào Hiệp Đông Bắc. Nhớt đeo có ổn không anh? Nhớt đầy lô á, nhớt đầy lô, nhớt đầy lô thật ra thì thế này này, cái nhớt để dùng cho cái máy nông nghiệp của chúng ta, nhớt ví dụ nhớt động cơ thì nó phải có cái tiêu chuẩn của nó là 15 W-40 và ít nhất là phải CF, CF trở lên, tức là theo cái alphabet ấy, A B C D E F G H ấy, cứ thế là nó lên. Số A là đứng ở dưới, xong rồi xếp lên cao, thì nó phải có cái tiêu chuẩn đó thì mới tốt được. Hiệp Đông Bắc nhá, mới ổn cho dùng, bởi vì cái máy của chúng ta ấy, nó làm việc thường là toàn tải nhá. Chúng ta thường là ví dụ đi sới ghét ga luôn, nên là cái tiêu chuẩn của nhất nó cần phải những cái độ tiêu chuẩn cao hơn, nó mới đáp ứng được cái độ tốt và độ bền lâu, cũng như là cái độ trơn tru và hạn chế nóng máy. Hiệp Đông Bắc nha. Rồi xin chào Ngọc Linh Trần, là nhớt 2 gát thủy lực đây, nhớt thủy lực. Tốt nhất là bạn dùng nhớt thủy lực hộp số giống như là ở hộp số của máy cày của bạn. Hộp số máy cày bạn dùng nhớt gì là nhớt này, và hộp xích bạn cũng dùng nhớt đó, thì mạnh nghe mạnh đi, tốt cực kỳ luôn. Rất nhiều anh em đã sau khi mà ngày trước cách đây ít nhất phải hơn 1 năm 2 năm thì Mạnh đã tư vấn cho mọi người dùng nhớt thủy lực để đổ vào trong hộp xích. Nhiều người còn chưa tin, xong đó nhiều người dùng rồi đã gọi điện nhắn tin cho Mạnh là nó quá là được bền, êm, xích êm và không còn hiện tượng là kêu cũng như là không bị nóng nữa, nên là cái độ bền nó cao hơn. Và đó là một cái mà rõ ràng, bởi vì nhớt thủy lực ấy, nó có một cái độ loãng nhất định. Tất nhiên là nó không loãng như các cái loại nhớt khác nữa đâu. Nó nhiều loại nhớt thủy lực, nhưng loại nhớt này nó không quá loãng và nó cũng không đặc như là nhớt cầu, thì nó ít sinh nhiệt và nó giải nhiệt rất là tốt, và nó làm cho cái hộp xích của bạn nó trở nên bền hơn, ít ráo, ít ra mạt hơn nhá. Xin chào Mưa Cờ Son, chào anh, chúc anh luôn mạnh khỏe. Cảm ơn Mưa Cờ Son rất là nhiều. Xin chào Sáu Lê, chào anh Mạnh, chào tất cả anh em làm máy nông nghiệp. Chúc anh em người khỏe, máy khỏe. Mình vẫn dùng máy DC70. Cảm ơn Sáu Lê rất là nhiều. Chúc Sáu Lê Mạnh và thế này, Mạnh và anh em máy nông nghiệp chúc Sáu Lê là người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và năng suất cao nha. Cảm ơn Sáu Lê Văn rất là nhiều. Sáu Lê Văn. Xin chào Minh Phạm không biết là viết cái gì mà cứ bị rút lại. Xin chào Văn Ngô, Mạnh cho tôi hỏi tí cảm biến nhiệt độ của máy L120 nằm ở đâu trên máy? Anh ấy, cảm biến nhiệt độ của L120 nằm ở ngay trên cái mặt máy ấy, ở sát phía thùng dầu, sát phía thùng nhiên liệu, ở trên mặt máy, ở trên mặt máy sát phía thùng nhiên liệu. Nó đâu đó nó giống như kiểu này, để Mạnh lấy ra đây, nó giống cái hình này này, đây nó giống cái hình này. Nó cắm sát ở bình nhiên liệu, ở bình nhiên liệu nhé. Cắm sát ở chỗ cái bình nhiên liệu trên mặt máy á, anh Văn Ngô nhá. Xin chào Quang Khôi Bùi, chào Mạnh. Xe máy cày bị đổ hơi nên sang nhớt gì? Bị đổ hơi thì bị nhẹ thì cứ nhớt loại này mà dùng, cứ nhớt chính hãng đây, ví dụ loại Tôn Grass của John Deere. Cái loại này thì thật sự là Mạnh đánh giá nó rất là cao,
rất có cảm tình với nó về không những về giá, về chất lượng, đặc biệt là về chất lượng. Bởi vì sao? Cái chất lượng của nó nằm ở cái thông số, cái nguồn gốc xuất xứ rồi, nhưng mà nằm ở cái thông số. Và thông số con này là nó cấp CH 15W trừ 40, nhưng cấp CH là cái cấp rất là xịn. Đó. Bạn bạn Quang Khôi Bùi nhá. Và nên là có bị đổ hơi nhẹ thì cũng cứ dùng cái nhớt này, dầu nhớt này, chạy êm máy, già máy thì đâu đó nó sẽ ổn định lại. Ổn định tất nhiên nó không hết đâu, nhưng mà nó ổn định ở mức đó, nó không bị hơn nữa. Xin chào Minh Phạm. Chú cho anh hỏi máy Yanmar 2610 không chạy nhanh bằng 2610 không chạy nhanh bằng Kubota không? Chạy nhanh bằng Kubota không? Cái này nó tùy thôi anh ạ. Nó tùy nhanh hay chậm thôi, ở bằng thiết kế thôi. Thế thì anh phải nói với em là so sánh với Kubota nào, so sánh với con Kubota nào thì em mới có thể trả lời cho anh là nó nhanh hay chậm được, nó nhanh hơn hay chậm hơn hay bằng anh Minh Phạm nhé. Hiệp Đông Bắc em muốn đổ cái gì, cảnh báo nhảy 2 xi nhan thì làm thế nào? Em muốn Hà Gian cảnh báo độ 2 xi lanh, xin lỗi, độ cảnh báo nháy 2 xi nhan thì cần làm thế nào anh? Khi mà bạn muốn độ cảnh báo 2 xi nhan ấy, bạn phải thêm 2 cái dơ le trung gian. Thêm 2 dơ le trung gian là bạn làm được. Đấy, có nghĩa là 2 cái dơ le trung gian nó sẽ, cái dơ le xi nhan rồi nhá, nó truyền tín hiệu qua 2 dơ le xi nhan, 2 dơ le trung gian. Đó, thế thì khi mà bạn bấm cái nút cảnh báo một cái thì cả 2 dơ le trung gian nó sẽ cung cấp tín hiệu cho 2 cái đèn thì mới thực hiện được cái đó mới tốt và nó mới bền lâu. Hiệu Đông Bắc nhá. Rồi xin chào Văn Hoàng Phi. Chắc chắn chắc đắt hơn nhất kia đúng không? Không đắt hơn. Thế đấy nó mới hay. Không đắt hơn đâu ạ. Rẻ hơn. Nhiều người có lẽ là không tin về cái chuyện này đâu. Nhưng mà Mạnh thì có nhiều thông tin mà rất là thú vị để cho mọi người thấy là nhiều khi chúng ta quá ít thông tin nên là chúng ta không biết được có ngoài kia có những cái thứ nó rất là cụ thể hơn mà nó lại còn xịn hơn. Nhiều khi nó lại thế. Anh Văn Hoàng Phi nhá, nhớt một thùng 20 lít nhớt thủy lực này hiện tại thôi đâu đó 1.200.000, 2.120.000. Nhưng mà nó chỉ chắc là em nghĩ là nó chỉ giữ giá ở trong cái khoảng 1 tuần 2 tuần gì đó thôi, nó sẽ tăng lên nữa. Nhưng mà nó tăng thì theo Mạnh được biết là nó chỉ tăng vài chục nghìn một thùng thôi. Rồi xin chào xin chào Thái Anh, xin chào Khuê Đỗ. Thái Anh là thông báo rút lại nhé. Xin chào Hiệp Đông Bắc nhất thủy lực, theo các hãng thì tầm bao giờ thay? Đây, theo các hãng thì Mạnh biết 3 hãng. Một là Kubota thì 400 giờ là phải thay. 2 là Yanmar thì 500 giờ thay. 3 là John Deere là cái này 1.200 giờ mới thay. Kinh khủng chưa? Tại sao nó lại thay lâu thế? Thì chúng ta nên đặt câu hỏi. Đó là những cái khuyến cáo chính hãng, bởi vì Mạnh là người mà đã xoay quanh 3 cái hãng này và cũng là người mà rất là may mắn là làm việc trực tiếp với 3 cái ông này, nên là Mạnh biết được nó là những cái thông báo chính thức. Tại sao người ta thông báo thế thì có nhiều lý do, về chất lượng, về quy chuẩn, rồi về các cái hình thức bảo hành bảo trì và các cái hình thức an toàn khi sử dụng máy móc. Thế thì chính vì thế nên là cái nói về cái thời gian sử dụng thì cái thằng này là lâu nhất, gấp đôi gấp ba thì nó phải tầm cỡ như thế nào nó mới gấp được, về ít nhất về chất lượng cái đã.
Rồi, Hiệp Đông Bắc nhá. Rồi, xin chào anh Kubota. Động cơ dùng sơ mi xi lanh liền lốc và không liền lốc máy mạnh, không liền lốc máy mạnh cho biết ưu nhược điểm, xin cảm ơn. Anh Kubota hỏi một cái câu rất là hay, là động cơ sơ mi xi lanh liền lốc và không liền lốc, không liền lốc máy ấy, và yêu cầu hỏi là Mạnh cho biết ưu nhược điểm. Vậy thì đầu tiên là Mạnh sẽ đính chính lại cái câu hỏi của anh một chút về cái động cơ, sơ mi và xi lanh liền lốc. Thì thế này, đã gọi là sơ mi thì không còn gọi là liền lốc nữa, hoặc là đã gọi là sơ mi ấy thì không có liền lốc. Sơ mi gọi là rời rồi. Và Mạnh phải giải thích thêm cho anh cô ta biết là nó có hai loại. Một loại là cái lốc nó người ta khoét thành cái xi lanh luôn, không có sơ mi, thì đó gọi là liền lốc, từ cái lốc khoét thành xi lanh là một. Thứ hai là có một loại thông dụng nữa là người ta có một cái nòng xi lanh rời và ẩn vào cái lốc đó, có thể tháo ra được. Còn khi mà đã gọi là cái động cơ mà cái xi lanh liền lốc nó bị hỏng thì người ta thường hay khoét to ra, xong người ta mới chế người ta mới đóng cái sơ mi ép vào, thì đó là chế rồi, không còn phải là nguyên bản nữa. Đấy, vậy thì cái động cơ, hai cái động cơ nó khác nhau và ưu nhược điểm như nào. Thì động cơ xi lanh liền lốc ấy thì thường là những cái động cơ mà có cái công suất vừa và nhỏ, thì đâu đó người ta sẽ làm xi lanh liền lốc. Và cái xi lanh liền lốc thì nó có một cái ưu điểm, đó là cái việc gia công chế tạo rồi làm cái động cơ nó gọn gàng hơn, nó gọn gàng hơn, rồi nó có cái phần hệ thống, nó cái việc gia công của nó, rồi cái giá thành mọi thứ nó sẽ được gọn, nó có thể là nó còn thấp hơn, hoặc là cái hệ thống về các cái phụ tùng phụ kiện nó ít hơn. Thì cơ bản là như vậy, và thường là người ta sẽ làm những cái động cơ đó là những động cơ loại nhỏ. Thế thì tất nhiên là Mạnh nói là động cơ loại nhỏ thì chỉ là thông thường, còn rất nhiều động cơ loại nhỏ vẫn là xi lanh rời. Đấy. Vậy thì xi lanh rời thường là cái động cơ nó sẽ bị to hơn, cái kích thước động cơ đã nó không còn nhỏ gọn nữa, nó sẽ phải bị to hơn để nó đảm bảo phần thịt và đảm bảo phần xi lanh. Thế nhưng mà cái động cơ xi lanh liền lốc thì nó có một điểm yếu là nó không thể có xi lanh mà thay. Chính vì thế nó xước nòng nó bị vấn đề là nó nứt, ví dụ nứt lốc, xước nòng thì chúng ta không thể khắc phục được một cách hoàn hảo được. Có nghĩa là khắc phục không thể hoàn hảo được, mà chúng ta chỉ có thể dò nòng phong lốc xong ép một cái bạc vào đó thôi, thì nó không hoàn hảo, thì nó chỉ trở lại đâu đó 80%, 90%, 85% là kinh khủng lắm rồi. Thế nhưng mà cái xi lanh, cái động cơ xi lanh rời thì nó to, kích thước nó to hơn, và đặc biệt là cái nòng xi lanh người ta sẽ làm bằng những cái vật liệu nó khác biệt hơn và nó có độ cứng cao hơn, bởi vì người ta được phép lựa chọn cái vật liệu làm xi lanh. Còn đối với cái động cơ liền lốc, là xi lanh luôn, thì người ta phải dùng chính cái vật liệu làm lốc đó, người ta làm cái xi lanh thôi, bởi vì chả có cách gì khác. Thế nên là Mạnh rất thích là những cái động cơ mà xi lanh rời thì chủ động hơn. Và đặc biệt là chúng ta khi mà sửa chữa nó hỏng xi lanh piston, sửa chữa thì chúng ta thay thế xi lanh piston thì nó lại trở lại được trạng thái ban đầu, đó là cái điều quan trọng. Và đặc biệt là đâu đó Mạnh tin là nó sẽ có cái độ bền cao hơn, nó chịu nhiệt cũng tốt hơn đó. Thế thì đó là cái đánh giá cá nhân của Mạnh thôi. Còn Mạnh cũng đã tìm hiểu sơ qua về cái tính chất vật lý của hai cái động cơ đó rồi. Thì cơ bản là cái động cơ xi lanh liền lốc nó sẽ nhỏ gọn hơn và cái chi phí nó sẽ thấp hơn, cũng như là cái xi lanh rời đó. Bạn anh Kuta nhé.
Rồi, xin chào Nguyễn Văn Tuy. Em cho anh hỏi máy L122 động cơ 1.462, máy L124 cũng 1462 là sao? Em giải thích giúp anh với. Cảm ơn. Anh Nguyễn Văn Tuy ạ. Rất là vui là hôm nay có hai anh Kubota và Nguyễn Văn Tuy là hỏi hai câu. Hai cái câu hỏi này thì nó mang tính chất lý thuyết là nhiều. Thật sự là Mạnh nói là nó mang tính chất lý thuyết. Thế thì cái về cái động cơ L122 và L124, kể cả có thể là còn lên đến L126, nó vẫn là 1.462, bởi vì đó là dung tích xi lanh. Dung tích xi lanh, tổng dung tích xi lanh là 1.462 lít. Đó, thế thì tại sao mà nó lại có sự khác nhau giữa 22 HP rồi 24 HP, có thể 26 HP, còn có thể là còn 30 HP, còn có thể là 40 HP vẫn là dùng cái động cơ này, vẫn dùng cái mã D 11 gì đó, D 1403 gì đó. Đó là cái mã động cơ D1403 là khoảng 1.4 lít. Vậy thì cái này nó tại sao mình nói lý thuyết? Bởi vì là nó liên quan đến công suất trên một cái dung tích xi lanh, trên một cái dung tích xi lanh cố định. Và tại sao công suất nó lại khác nhau? Công suất ấy thì nó đâu đó nó cũng phụ thuộc vào cái nòng xi lanh to hay nhỏ, lớn hay bé. Thế nhưng mà trong một cái khoảng, với những cái công nghệ thiết kế ngày xưa thì công suất nó có cái giá trị tương đối gần đúng với cái dung tích xi lanh, nó giống như cc các thứ của xe máy ấy. Thế nhưng mà với cái công nghệ chế tạo bây giờ, kể cả ở xe máy, kể cả ở động cơ diesel, động cơ xăng, thì công suất nó lại không phụ thuộc nhiều vào cái dung tích xi lanh. Tất nhiên là nó vẫn có một mối tương quan, máy càng to thì công suất càng to, đó là đương nhiên. Nhưng mà trong cái khoảng cỡ 20 mã lực, trong khoảng 20 mã lực trở lại với nhau, thì người ta chỉ cần thay đổi cái công nghệ. Ví dụ như thêm nhiên liệu, hoặc là bơm nhiên liệu khác, hoặc là kim phun khác, hoặc là turbo, hoặc là hồi lưu khí đốt, thì mọi thứ nó sẽ thay rất nhiều công suất vào trong cái khoảng 20 mã lực. Nên là cái dung tích xi lanh người ta sẽ ít khi thay đổi. Để làm gì? Để người ta có những cái mã lực động cơ khác nhau nhưng không tốn quá nhiều chi phí sản xuất. Bởi vì nếu như mà cứ mã lực động cơ 5 mã lực thay đi một cái vỏ lốc thì ai mà người ta làm cho kịp được, đúng không ạ? Người ta không cần như thế, người ta chỉ cần thay đổi các cái công nghệ khí nạp, công nghệ phun nhiên liệu là người ta đã có một cái mã động cơ cao hơn. Và mày biết được là đâu đó nó có thể thay đổi từ 20, 30, có những cái mã động cơ nó thay đổi đến 40 mã lực. 40 mã lực luôn trong cái khoảng một mình cái xi lanh đó, một mình cái dung tích xi lanh đó. Và nó vẫn tạo ra những cái công suất rất là tốt và mô men xoắn cũng rất là tốt. Đó là cái công nghệ bây giờ. Thì hy vọng là anh hiểu cái câu trả lời của bạn là do cái việc là tiết kiệm chi phí sản xuất là một, và cái việc là các cái công nghệ để thay đổi cái công suất trên một thể tích máy, một thể tích của động cơ, thì người ta sẽ thay được rất là nhiều các cái mã công suất. Nên là không có cái gì lạ. Và ngay cái thời điểm bây giờ cũng thấy rất là nhiều máy cũng dùng có một mã động cơ thôi mà người ta tăng công suất lên rất là tốt. Và bản thân anh em mình đâu đó cũng có thể tăng được bằng cách chỉnh nhiên liệu này, bằng cách chế turbo này. Đặc biệt là chúng ta dùng các cái cách khác nhau thì nó sẽ cho những cái công suất tăng hoặc giảm tùy theo sự hiểu biết của chúng ta. Đó là lý do là như vậy anh nhé. Rồi, xin chào Kha Nguyễn. Máy ra nhất cầu, máy nước có vào hộp số không em? Máy ra nhất cầu thì nước có vào hộp số không? Nhớt máy có cần phụ ra thêm không?
Máy ra nhớt cầu thì cũng có khả năng vào nước nếu chúng ta đi ở chỗ vị trí ngập nước, bởi vì nó ra được thì nó sẽ vào được đó. Còn khi mà chúng ta thay nhớt thì không cần dùng phụ gia. Mạnh xin cảnh báo tất cả anh em là nếu như mà máy của chúng ta đang bình thường thì đừng có dùng phụ gia. Dùng phụ gia chưa chắc đã tốt và nó còn phản tác dụng nếu chúng ta không biết sử dụng phụ gia và cũng không mua được phụ gia chính gốc chính hãng thì cực kỳ là nguy hiểm. Và thật sự là các cái nhà Mạnh đã làm ít nhất là cho 3 hãng sản xuất máy móc nông nghiệp, động cơ các thứ rất là kinh khủng. Mình chưa thấy cái hãng nào người ta giới thiệu phụ gia, và cũng chưa thấy cái hãng nào người ta khuyên là nên máy móc có vấn đề hoặc là sau một thời gian nên dùng phụ gia. Chưa thấy ai, người ta toàn rất là sáng tác. Tất nhiên là nhiều người có những cái sáng tác cải tiến rất là tốt, nhưng mà chúng ta phải đã dùng những cái phụ gia là chúng ta phải hiểu biết đã rồi hãng mới hãng dùng. Nên là Mạnh cho anh em một lời khuyên là không cần dùng phụ gia, vì nó cũng không kéo lại được hậu quả đâu. Nếu chúng ta hỏng rồi thì phụ gia cũng chả có tích sự gì cả, thì tốn tiền thôi. Sao dùng phụ gia rồi lại phải thay nhớt, lại phải thay nhớt gần hơn đó. Và hãy yên tâm là trong các cái loại nhớt như thế này, rồi các cái loại nhớt đâu đâu trong nhớt cũng sẽ phải có phụ gia thì nó mới là nhớt. Bởi vì trong cái thành phần nhớt thì ít nhất là có 2 thành phần, một là dầu gốc và 2 là phụ gia, thì nó mới ra được cái công năng tác dụng cho nhớt động cơ, hay là cho nhớt thủy lực, hay là cho nhớt số, hay cho nhớt cầu, thì đó là phụ gia. Nên nó đã có phụ gia rồi, anh cứ thay nhớt mới là từ trong nhớt nó có phụ gia. Anh Khang Nguyễn nhá, thật sự là em có một lời khuyên nhân cơ hội của câu hỏi của anh Khang Nguyễn như vậy. Và xin chào anh Giàu Phạm, tư vấn thay nhớt xe Iseki TL3201 dùm nhai. Đây anh cứ mua nhớt tôn Grad này về thôi, đây là anh thay thôi. Thay nhớt thì cái cách thay nhớt thì thế này. Về nguyên tắc thay nhớt thì chúng ta không được thay lúc máy nó quá nóng, và cũng không nên thay lúc máy nó nguội, quá nguội, và nên thay lúc máy đang ấm ấm. Ấm ấm tức là sao? Chúng ta nổ máy lên đâu đó khoảng 5 phút là máy nó sẽ ấm lên. Sau đó chúng ta tắt máy một tí đi, khoảng nói chung là tắt máy 1 phút gì đó, rồi xả nhớt ra lúc nhớt nó đang ấm nhé, đang ấm. Để làm gì? Nhớt ấm thì nó bắt đầu loãng ra thì bắt đầu nó xả ra, nó triệt để hơn đó, nó triệt để hơn và nó sẽ phù hợp với cái việc là sạch sẽ hơn. Rồi xong đó chúng ta đổ nhớt mới vào. Đổ nhớt mới vào thì nguyên tắc đổ là không được đổ vượt quá vạch cao nhất trên que thăm, nhưng mà cũng không được thấp quá, phải ít nhất phải từ nửa vạch của que thăm trở lên đến vạch cao nhất đó. Sau khi đổ nhớt vào xong xuôi tốt rồi, thay lọc tử tế rồi, thì chúng ta khởi động máy lên, không được ga lớn ngay. Khởi động máy để ga ti bình thường, khởi động máy và nhìn vào cái đèn báo nhớt của bảng táp lô động cơ xem là nó có tắt không, để đề phòng trường hợp là nhớt nó có bơm hay không đó. Và nó bơm đầy cái lọc và nó đủ áp suất thì nó mới tắt cái đèn nhớt động cơ thì ok. Còn nổ máy lên mà thấy cái đèn nhớt động cơ nó sáng tưng bừng thì đúng không, mà nổ khoảng mấy giây rồi mà thấy đèn nhớt động cơ nó vẫn sáng thì tắt máy ngay, bởi vì là không đảm bảo. Tất nhiên là Mạnh ít khi gặp cái trường hợp đó lắm, gần như không gặp, nhưng mà đó là cái chắc chắn là chúng ta phải làm. Vậy thì nó tắt máy xong rồi, để cho máy chạy khoảng cũng 1, 2, 3 phút gì đó, rồi chúng ta lại tắt máy đi, chờ một lúc cho nhớt nó lắng xuống, xong đó thăm lại que thăm. Nếu cần châm thêm thì châm thêm. Thì đó là cái cách thay tôi nói thì nó xong rồi đấy, nhưng mà hy vọng là mọi người làm thì nó sẽ đâu đó nó sẽ chuẩn và nó yên tâm hơn. Rồi, xin chào anh Giang Hoàng.
cái gì nó sẽ tốt hơn nhớt Kubota không ạ? Về nhớt anh Giang Hoàng có hỏi là nó có tốt hơn nhớt Kubota. Về nhớt động cơ thì Mạnh thấy rằng và nhận ra rằng là cái cấp độ của nó xịn hơn, vì nó là CH cao hơn, cấp độ của nó cao hơn đó, của nhớt Kubota CF CF4 đó, cái này CH. Rồi tiếp tục là nhớt thủy lực. Nhớt thủy lực thì Mạnh thấy một điều trớ trêu là nhớt thủy lực này, cái hãng này người ta khuyến cáo là 1.200 giờ mới cần phải thay, còn nhớt kia thì 400 giờ, thì không biết là cái nào xịn hơn. Thì và thông số thì gần như là nó gọi là các cái thông số để sử dụng được ấy, thì nó tương đương, còn cái độ xịn thì cái này 1.200 giờ với người ta mới nói là mới nên thay này. Có nghĩa là anh em dùng thao thoải mái cả 2 năm, chắc 2 năm thì mới nên thay, mà không biết là 2 năm rồi anh em John Deere nhớt John Deere để bán cho ai. Nhưng mà sự thật nó luôn luôn là sự thật. Xin chào anh Trung Kiên Hoàng. Anh Mạnh cho hỏi mà bây giờ bên Thái ra 3 dòng máy Kubota M7508 và M8808, M9808. Nghe nói 3 con này cải tiến hơn, có 12 tiến 12 lùi, và con 7508 nặng hơn 7040 là 1 tấn. Ôi cái này thì xin phép anh Trung Kiên Hoàng là Mạnh phải tìm hiểu kỹ hơn thì Mạnh mới có thể trả lời anh được. Bởi vì là thường là Mạnh chỉ tìm hiểu những cái gì mà nó bắt đầu nó xuất hiện ở Việt Nam thật sự thôi. Người ta thông báo hoặc là người ta ấy thì Mạnh thường là được xin được tài liệu, hoặc là người ta có nhiều hãng người ta vui lòng người ta cung cấp cho Mạnh để thông tin cho anh em thì Mạnh biết. Còn những cái này chắc là Mạnh xin phép anh Trung Kiên Hoàng là cái này tìm hiểu không khó, thật sự là không khó, mà Mạnh chỉ cần vào website là của hệ thống Kubota là Mạnh biết thôi đó, thì nó không khó đâu. Rồi Mạnh sẽ trả lời anh câu này sau nhá. Rồi xin chào anh Thái Anh. Nhớt thủy lực này dùng cho thủy lực máy gặt được hả? Ui rồi dùng quá ngon, dùng cho bơm HST quá ngon luôn. Mọi người cứ tưởng tượng là máy kia người ta còn tiêu chuẩn sử dụng bơm thủy lực còn cao hơn cơ, rồi áp suất thủy lực cũng cao mà. Và người ta đã còn nói là dùng 1.200 giờ. Anh em bảo dưỡng máy John Deere rất là nhàn, Mạnh cho là nhàn ở kể cả người sử dụng là rất lâu mới phải thay. Làm đi mua máy về làm quên bẵng đi, có mỗi thay cái cốc lọc với thay nhớt động cơ, còn đâu là nhớt hộp số các thứ quên bẵng đi, máy không thấy ông nào ông ấy gọi đến để thay. Thế một năm sau mới gọi đến báo máy anh 1.100 giờ rồi. Thế thì tuần sau là 1.200 giờ là thay là vừa. Thế lúc đó mới biết là máy của mình đến kỳ thay nhớt rất là. Nhưng mà đối với các máy khác thì vừa chạy xong roda xong rồi làm được mới được mấy xào ruộng đã gọi đến thay nhớt rồi. Thế thì Mạnh thấy là thật sự là nó có cái gì đó nó hơi lãng phí. Tất nhiên là mỗi cái hãng nó có mỗi cái sự tính toán khác nhau, rồi nói chung là nó khó nói, khó phân tích lắm. Vì cái chuyện đó là hỏi thì nó cũng cứ nhìn nhằng. Nhưng mà Mạnh thấy là cứ càng dài thì càng tốt, đỡ tốn tiền. Tất nhiên là dầu nhất bất chân tay, nhưng mà mình làm đúng thôi. Nhưng mà mình thấy cứ ai nói là ông nào mà kể cả ông chủ máy, ông sản xuất máy cũng như ông cung cấp nhớt, ông nói cái dầu nhớt thay dài là Mạnh thích. Các anh em chắc cũng thích. Cái gì ít phải đỡ phải tốn tiền. Tất nhiên là máy của mình chất lượng là quan trọng nhất, nhưng mà chi phí nó cũng là một thứ rất quan trọng. Rồi xin chào Dung Thị. Anh Mạnh cho hỏi máy DC70 máy mới được 1.150 giờ có cần bảo dưỡng toàn bộ không? Không, 1.150 giờ thì đến 1.500 gạt nốt một ngày đi. Còn tất nhiên là bảo dưỡng xung quanh chấn chỉnh
cân chỉnh cái này cái kia thì được, nhưng mà không cần phải bao nhiêu toàn bộ đâu, vẫn để cho nó zin 3 cục đi. Đến 1.500 giờ rồi tháo số đảo nước nếu như mà bạn dùng xích gai cao. Rồi, xin chào anh Sơn Nguyễn. Chú Mạnh ơi, ngày mai đã tăng rồi, ít nhất là 1.000 đồng một lít. Đó là nhiên liệu, đó là nhiên liệu và đúng là như thế. Trong khoảng này nó sẽ tăng, kể cả em nghĩ là cái này nó cũng sẽ tăng, nhưng mà nó tăng cũng không đáng kể so với cái tổng thể thì của cái thùng này 20 lít thì nó tăng không đáng kể. Thế nhưng mà nói về cái câu chuyện nhiên liệu tăng thì ngày mai nó tăng, nhưng mà em vẫn tin là một tháng sau nó sẽ bắt đầu tụt xuống, không thể tăng được. Tăng như thế thì có ừ, chính phủ rồi mọi thứ bình ổn giá ở đâu. Có cái là nó là đang một cái cú đấm rất là đau, nó đang hơi đau choáng váng, chứ người ta bình tĩnh lại, người ta sẽ có nhiều cách, nào mở kho, nào là khai thác thêm, nào là các cái nguồn khác người ta dồn về hết các thứ đi. Hai bên thỏa thuận với nhau, ví dụ Nga Ukraine hai anh em thỏa thuận được với nhau, thế là xong. Phải vì có cái cách nhìn nó khả quan một tí như vậy. Rồi xin chào Sáu Lê Văn, giá dầu đang xuống rồi nhé. Hy vọng là như thế. Đang xuống trên tivi đúng không ạ? Đang xuống trên tivi. Xin chào Hành Trình, máy em Mitsu MT63 cần số sới 500 vòng và 1.000 vòng. Đi sới thì thi thoảng cứ nhảy về chỗ giữa, anh chị em cách khắc phục. Cái này thì gần như là không có cách khắc phục. Nếu như mà bạn muốn thì bạn có thể siết thêm cái cần số sới lại cho nó cứng thêm. Còn ngoài đó là cái cách bên ngoài thôi, còn cứng lại, còn bên trong thì chắc chắn bạn phải thay cái hệ thống bánh răng rồi các cái hạt ngô truyền động của nó thì nó mới đỡ nhảy số được. Rồi kiểm tra thêm cái càng chạc lửa xem nó có mòn hay chưa thì phải thay thôi, chứ không có cách gì bên ngoài. Bên ngoài chỉ có giữ kẻ nó lại thôi. Nhé. Xin chào Phạm Chiên, xin chào Kiên Chối Channel. Anh Mạnh, phí ship nhất về Điện Biên giờ bao nhiêu? Phí ship nhất chắc là khoảng chắc phải chừng cỡ 150, 160 gì đó. Một thùng 20 lít này, thùng 20 lít này. Chắc khoảng đó đấy. Bây giờ phí ship nó cao lắm. Đặc biệt là mấy cái nhớt này thì cũng không phải là ai cũng ship được. Đó, bởi vì nó là chất lỏng. Rồi xin chào Quyết Nguyễn Văn. Trả lời câu hỏi của Kiên một chút nhé. Hình như là Điện Biên là đâu đó 160 ấy, khoảng đó. Rồi xin chào Quyết Nguyễn Văn, máy 4018 cả dàn sới bao nhiêu vậy em Mạnh? Anh Quyết Nguyễn Văn ơi, anh cả dàn sới thì mà anh không nắm được cụ thể, bởi vì tùy nó dàn sới như thế nào kiểu gì nữa thì anh có thể gọi số điện thoại là 0343 528 789 thì anh hỏi thêm các cái chi tiết nhé. 0343 528 789. Xin chào Phạm Chiên, anh cho em hỏi máy của em L122 mới nổ thì khói nó ra ống thở, em làm ga to một lúc thì không thấy nó ra nữa thì máy có sao không anh? Em muốn mua đồ máy Nhật Bản thì mua ở địa chỉ nào anh ơi? Thật ra là máy L122 nó cái hiện tượng như thế thì nó cũng không có gì khó hiểu và cũng chưa phải lo lắng đâu. Quan trọng là nó có hao nhớt nhiều hay không. Nếu như mà trong cái khoảng phạm vi là chạy khoảng tuần và nó hao đâu một tí thì nó cũng không ảnh hưởng bạn nhé, khoảng nửa lít thì bình thường. Rồi mua đồ Nhật Bãi thì Mạnh thì có một vài cái địa chỉ, ví dụ như anh em có thể chọn mua những cái chỗ cửa hàng mà anh em mua máy cũng có, người ta có bán cái đó. Thử liên hệ với địa chỉ gần nhất xem thế nào. Xin chào Minh Tung Phan, anh Mạnh làm cho cái video về máy gặt IH 700 G với ok. Minh Tung Phan, anh Mạnh sẽ làm cái video về IH. Nói chung là tiến tới đây Mạnh sẽ làm rất nhiều video về Janma để cho anh em biết, bởi vì Mạnh thấy rằng Janma có rất nhiều ưu điểm rất là hay, rất nhiều ưu điểm hay để anh em có thể cân nhắc lựa chọn khi mà chúng ta đầu tư mua máy, để nó hướng tới một
một cái tương lai là dùng máy nó dài hơn mà không phải thay đổi nhiều, thì mình thấy là Janma có những cái ưu điểm rất là phù hợp cho cái việc là chúng ta sẽ sống với cái máy, hoặc là chúng ta sẽ dùng cái máy ở cái thời gian dài hơn, và nó ít các cái hư hỏng trục trặc về hộp số này, động cơ này, hệ thống tự lực, và đặc biệt là làm cho bà con ưng ý về cái độ thất thoát lúa là rất thấp. Đó là những thứ mà Mạnh rất là kết ở cái máy Janma. Thì hy vọng là Mạnh sẽ có thời gian để làm được nhiều video về cái đó để cho anh em biết cụ thể. Xin chào Tường 9B. Cho xin số điện thoại kết bạn. Số điện thoại kết bạn của Mạnh là Zalo của Mạnh là 0904 987 558. Đó, số đó là còn kết bạn. Tất nhiên là hai số điện thoại của Mạnh đều là đều có Zalo, nhưng mà số Viettel thì nó đã đầy mất rồi. Xin chào Nhớ Hà. Anh mọi người, em tìm hiểu thêm về phụ tùng máy Hino Moto N249 có không ạ? Ít lắm, cái này ít lắm, thật sự là ít. Nhớ Hà nhá. Kubota Janma John Deere, cứ thế mà ngó. Xin chào Tân Nguyễn. Mạnh ơi, có bán đồng hồ báo nhiệt không, gắn trên máy Kubota 3202 được không? Gắn được nha anh nhá, hoàn toàn là gắn trên máy Kubota 3202 được. Đồng hồ báo nhiệt của Mạnh thì luôn luôn có. Xin chào Hiền Nguyễn. Nhớt số máy Janma 32 bao nhiêu lít? Máy Janma 32 thì Mạnh nhớ không nhầm là khoảng 38 lít, 38 lít khoảng đó anh nhé. Anh đó là Mạnh nhớ không nhầm, thì hy vọng là nó sẽ đúng. Nhưng mà nó có mất thăm anh ạ, khoảng đó, khoảng 34 đến 38 lít. Xin chào anh Thắng Nguyễn. Anh Mạnh cho hỏi máy FX28 ốc xả nhớt côn nằm ở chỗ nào? Cái này thì anh nên chụp ảnh hoặc là quay trong một cái đoạn phim. Mạnh sẽ tìm hộ anh và gửi video đoạn phim đó cho Mạnh, gửi cái video đó cho Mạnh qua Zalo 0904987558 nhé. Xin chào Cảnh. Máy cày xong video này nhất Kubota giảm giá Mạnh. Thật sự là Mạnh rất hy vọng vào một cái tương lai, nhưng mà gần như là không có đâu. Khó lắm, thật sự là khó lắm, bởi vì Mạnh biết cái niêm yết nó thế nào, Mạnh biết cái giá của nhất Kubota nó từ đâu mà ra, từ đâu thì Mạnh cũng hy vọng là anh em có thể là ở đâu đó cắt bớt đi một tí, giảm xuống hay là như nào, nhưng mà cũng không, thật sự luôn là không về được cái này được, không dám đâu. Và dám được thì tốt, quá tốt, quá tuyệt vời, đó là điều quá tuyệt vời. Vì là anh em vẫn đang còn mê mẩn lắm, vẫn đang còn đam mê lắm, mê mẩn với nó thành thói quen đấy. Thì chúng ta phải có những cái hành động gì cơ, hành động khác thôi, thì mới có thể hy vọng là người ta bị gọi là giống như kiểu là bị tụt giảm doanh số, hoặc là bán hàng thấp hơn, thì người ta mới suy nghĩ đến những cái chuyện đó. Chứ còn người ta vẫn bán được nhiều, người ta vẫn sống tốt thì chả có lý do gì để giảm giá cả. Rồi, xin chào im kèo Kami. Chào anh, cho em hỏi máy 70 rẽ hướng không qua Gora thì thấy một khúc siêu trong hộp phân phối, em cho em hỏi thường đứt cái siêu nào rẽ hướng không qua Gora? Cái này thật sự là bạn phải viết cho mình rõ hơn. Đứt khúc siêu trong cục phân phối của rẽ hướng thì Mạnh có một cái video nói về cái khúc siêu đây, cái khúc siêu trong cái cục phân phối rẽ hướng đấy, thì bạn xem là có đúng không? Có cái video vừa hôm qua luôn nhá. Xin chào Hùng Nguyễn. Còn nếu như mà Mạnh hiểu về cái siêu đó, hiểu là câu hỏi của bạn đang nói về cái siêu đó, thì bạn xem lại video hôm qua của Mạnh ở trên cái kênh YouTube KTM Kỹ thuật máy này. Còn nếu như mà chưa đúng thì hy vọng bạn có thể viết lại rõ ràng hơn, bởi vì các cái câu hỏi kỹ thuật thì thật sự phải hiểu thì mới dám nói cách chắc ăn được.
Xin chào Hùng Nguyễn. Mạnh ơi, máy cày em sao không thổi gioăng mà nước qua bình phủ rồi ra ngoài vậy? Không thổi gioăng nước qua bình phủ ra ngoài là do cái nắp két nước nó lỏng rồi nó trào ra xong nó không, khi mà nó thụt xuống nó không giữ được áp suất âm thì nó không kéo nước ngược lại từ bình phủ lại nữa. Thì xem lại cái nắp két nước, thì có một cách thế này: bạn thổi thật mạnh vào cái bình phủ, vào cái ống trào ra của bình phủ ấy, trào ra ngoài ấy, thì nó nén bình phủ xong nó ngược lại két nước. Nếu như mà thấy cái nắp két nước mà nó chảy nước ra, miệng két nước chảy nước ra thì nắp két nước nó kém rồi, thì bạn nghĩ là sẽ phát hiện ra thôi, bạn Hồng Nguyễn nhé. Rồi xin chào Thái Anh cho em xin địa chỉ để xem có lúc nào em qua đó lấy được không? Bạn nhiều nhiều lúc bạn có thể qua lấy được bằng cái ở cái địa chỉ có thể là ở KTM hoặc là ở cánh đồng vàng, đều có những cái nhớt bạn nhé, ở showroom cánh đồng vàng. Rồi John Deere cánh đồng vàng ấy, Thái Anh nhá, ở trên đường 1 Hồ Chí Minh. Rồi KTM ở thành phố là có. Rồi xin chào Thanh Hoàng. Mạnh cho hỏi máy DC70 lùi không kêu tít tít là bị sao vậy? Xin cảm ơn. Lùi không kêu tít tít là một là hỏng cái còi kêu tít tít, hai là cái công tắc lùi nó bị hỏng. Cái công tắc lùi là cái công tắc này này. Đây, công tắc lùi là công tắc này. Đây này. Đây, công tắc lùi đây. Ở cái cần tiến lùi á, có cái công tắc, có cái lá thép này. Đây nha, cụ thể này, có cái lá thép này. Đó. Cái công tắc đó nó đang bị hỏng. Thì nó làm cho cái cần tiến lùi, nó khi kéo lùi về nó không tít, hoặc nó không chạm vào cái công tắc đấy. Cái công tắc đấy không được chạm vào thì nó không kêu. Anh Thái Hoàng nha. Xin chào Đinh Vang Vũ. Chú Mạnh có mua hộ cho cái dây tua ở máy Kota 3408 không vậy? Cảm ơn. Anh Đinh Vang Vũ, anh mua hộ thì được thôi, mà anh có thể hoặc là anh có thể trực tiếp anh đặt hàng ở trên website phụ tùng Kota.vn. Rất là đơn giản, vào phụ tùng Kota.vn, vào hệ thống máy kéo, vào 3408 rồi vào phần hệ thống điện là thấy cái dây đó thôi, dễ lắm. Còn nếu anh muốn Mạnh đặt hộ thì mà anh có thể liên hệ với Mạnh qua số điện thoại 03 98 490 986 hoặc là 0904 987 558 để Mạnh đặt hộ cho. Không khó đâu. Rồi xin chào anh Công Phùng Hữu. Anh Mạnh cho hỏi máy em L26 chạy bị hao nhớt động cơ và có hơi thừa ống xả, có khói màu xanh, có bị sao không? Rất nghi ngờ là xuống hơi. Mạnh nghĩ vậy. Xuống hơi hoặc là hỏng phớt hít, nhưng mà nhiều khả năng là xuống hơi anh nhé. Xin chào anh Phạm Chiên. Anh ơi, mấy em cũ rồi, các gioăng phớt nó bị dị nhớt nhiều, em dùng nhớt rẽ thủy lực một vụ thay một lần được không? Nhớt rẽ thì nói chung là nó khó định vị lắm anh ạ. Nhớt cho dù có rẽ thì nó cũng phải chuẩn, chứ không càng ngày nó càng hỏng nhiều. Và cái việc này anh phải sửa chữa. Còn tất nhiên là để mà giảm giá thành mọi thứ thì anh có thể mua những cái nhớt rẻ, nhưng mà nói chung là cái máy nó sẽ bắt đầu xuống cấp, nó xuống nhanh lắm. Còn ít nhất là anh phải đề phòng cái trường hợp là nhiều người mình gặp nhá, mua nhớt về sau nó đặc quạnh luôn. Bởi vì nhớt tái chế nó rất là rẻ, nhưng mà khổ lắm, nó rẻ nhưng mà cái người bán người ta vẫn có lãi cao hơn là mấy cái ông bán cái nhớt này. Ấy, thì một thùng nhớt ở đâu đó chỉ được vài chục nghìn thôi, nhưng mà mấy cái tay mà bán nhớt tái chế, một thùng nhớt nó được cả 400-500 nghìn cơ, có khi là một thùng nhớt nó còn được 600-700 nghìn cơ. Thế thì mình
thật sự là cái này là mọi người phải có cái suy nghĩ đó, là ít nhất thôi thì chúng ta mua nhất rẻ thì rẻ nhưng cũng rẻ vừa thôi, và phải chuẩn vào một tí, chứ không là về toang cái máy xong lại làm giàu cho mấy cái thằng lừa thì không nên, cái kiểu như thế. Và mọi người không tưởng tượng được cái hệ thống thị trường nhớt giá nó như thế nào đâu. Nó giá đến cái mức, ví dụ nha, một cái nhớt thùng nhớt của cô ta, cái loại nhớt đó là hay bị loại nhái nhất, bởi vì nó bán tràn lan trên thị trường luôn. Một thùng nhớt thủy lực có giá đâu 2,7 triệu, mà trời ơi, mọi người tưởng tượng nó đang giá bao nhiêu, chắc đến 300.000 hoặc 400.000. Nó bán tụt xuống 2,3 triệu một cái là mọi người mua tùm. Thế thì nó lãi cả triệu đó, nên là hãy tỉnh táo và không nên chủ quan. Rồi, tất nhiên là câu hỏi của Phạm Chiên thì Mạnh cũng hoàn toàn đồng ý, là đã bị ra nhớt rồi mà chưa thay được ấy thì nên dùng cái nhớt vừa phải, nhưng mà ít nhất phải phải chất, phải đúng chất, chứ đừng có gặp ở ham rẻ quá mua với nhớt tái chế là bạn chết. Rồi, xin chào Toàn Bùi, anh Mạnh, nhớt thủy lực của máy cày Kubota bao nhiêu tiền một thùng 30 lít? Đây à, thùng này nhớt thủy lực của Kubota nếu như mà UDT thì là 2.730.000, khoảng đó 2.730.000 một thùng 20 lít đó. Còn đây là nhất thủy lực này Mạnh có giới thiệu này là có 2.120.000 thôi. Cái này không phải lấy ra để so sánh, nhưng mà nó là thực tế. Và nếu như anh em nào nhanh tay nhanh chân và đã từng mua rồi thì sẽ biết. Thì hy vọng là anh sẽ có những cái thùng nhớt với giá vừa đủ thế này để lắp vào máy, và rất là lâu mới phải thay, quan trọng là như thế. Xin chào Chiến Nông, bơm trợ lực lái máy GL mới lắp xạ em rồi lên ben bình thường, khi ga to và lên ben bơm kêu nóng dùng đường ống, anh chị em cảnh. Cái này anh phải xem lại cái hệ thống điều khiển van của anh đi. Bơm rung nóng là đang quá áp, quá tải, hoặc là bị ba cái đó. Quá quá tải, có hai cái quá áp và bị thôi, nhưng thường đang bị quá áp nên nó mới nóng nhanh như thế anh nhá. Xem là chúng ta có bị kẹt cái van có bẩn hay không, ở trong hộp rùa, van trên trong hộp rùa đấy. Rồi van tổng nữa. Rồi, hủ tiếu gõ thông báo rút lại rồi. Tuấn Trần, anh Mạnh ơi sao John Deere không có can 10 lít vậy? Thế này, cái anh John Deere này ấy, anh ấy có can 5 lít nhất động cơ thôi và can 20 lít, anh không chế can 10 lít. Nói chung là không biết là không chế hay không, nhưng mà ở Việt Nam mình chỉ nhập về cái này thôi. Đâu đó có thể là những cái máy nó lớn nên là người ta chỉ dùng 20 lít thôi, là không quan tâm để bán mấy cái 10 lít thì đâu có. Bây giờ có thêm một cái loại 5 lít, ít thời gian tới mình sẽ giới thiệu cho mọi người loại 5 lít nhất động cơ ấy. Còn nhất thủy lực thì chỉ có 20 lít. Và thật ra là nói thế nào, mọi người thì người ta thường mua cái này cả thùng 20 lít ấy, trồng thêm, bởi vì đâu có phải thay mấy đâu mà có phải thay hơn 1.000 giờ phải thay thì gọi là dí ra thì người ta mua thế này, mua hơn để rồi ví dụ phớt phao như mọi người hay nói đấy, nó bị dí ra thì châm thêm đúng cái nhớt này thì nó sẽ tốt cho máy và nó sẽ rất là chuẩn đó. Anh cái điện thoại của bạn của Mạnh nó có vấn đề là lâu lâu nó lại cái nhảy lung tung, nên là em phải ui rất nhiều câu hỏi nên là phải tốt lại tí. Rồi Tuấn Trần nhá. Rồi, câu hỏi thôi Mạnh cũng xin phép được trả lời một câu hỏi cuối cùng, bởi vì trong ngày hôm nay thì nói chung là cũng thời gian thì Mạnh cũng luôn luôn là 1 tiếng để hoặc là cộng trừ gì đó để nói chuyện với mọi người. Và câu hỏi của Mưa Cờ Son,
Anh Mạnh cho mình hỏi máy Kubota 4018 khi chạy nó hú nghe ù tai, có phải do máy hư không? Hú nghe ù tai là cũng hơi căng. Thế nhưng mà để biết máy hư hay không thì mưa son là tháo nhớt ở dưới hộp số ra nha, tháo nhớt ở dưới hộp số ra xem nó có mạt hay không. Tháo chỉ cần tháo một ca thôi, một ca khoảng 2 lít thôi, hoặc là 1 lít được. Tháo ra xong rồi sờ tay vào đây xem nó có mạt to hay không. Nếu như mà nó không, mình sờ mình không thấy có mạt to như là cái hạt hạt thóc vỡ ấy thì không sao, cứ chạy và theo dõi. Chứ còn bạn nghĩ là nếu như không có mạt bạn không chỉnh được đâu. Thì bởi vì cái máy Kubota là nó hay hú như thế, thì cái bánh răng thẳng nó quá nhiều đi cơ. Cái kết cấu bánh răng nó đưa cả cái bánh răng sang để ăn, đưa đi sang để sang số, nên là nó nó hú to. Đó là kết cấu như thế, nó kết cấu số nó quá đơn giản nên nó hú như thế, thì cũng chấp nhận thôi. Và thật sự là còn rất nhiều câu hỏi của anh em gửi đến cho Mạnh, là của Phương Thái Minh. Na Hàng tươi đẹp, Na Hàng bạn ở Tuyên Quang. Na Hàng tươi đẹp là chắc là ở Tuyên Quang, là mình đã lên Na Hàng một lần rồi. Cảm ơn anh Phương Thái Minh rất là nhiều. Cảm ơn anh ủng hộ tinh thần. Nhớ mọi người nhớ giúp Mạnh là cho Mạnh một like để anh YouTube anh ấy thấy là anh ấy ủng hộ mình thêm. Nhiều khi là anh ấy tăng cái độ tương tác lên, anh ấy không hạn chế những cái câu hỏi nữa. Mình thấy rất là nhiều người là có các cái bình luận nhưng lại bị rút lại. Rồi Na Hàng tươi đẹp Thông Nguyễn, anh xin chào Phú Bùi, anh Na Hàng tươi đẹp lại bị rút lại này. Phú Bùi, Trương Hà. Nếu như mà anh em nào mà có những cái câu hỏi cụ thể trực tiếp và rất cần phải trả lời thì có thể nhắn tin cho Mạnh qua Zalo 0904987558 hoặc Facebook hoặc Messenger của Facebook kỹ thuật máy KTM hoặc là Mạnh KTM, thì anh em trong đội kỹ thuật KTM sẽ giúp mọi người trả lời, cũng như là có thể bình luận ở phía dưới. Sau khi mà tắt video này đi, Mạnh sẽ nếu anh em nào cần bình luận thì cứ bình luận. Khi mà xem bất cứ một video nào trên kênh KTM, bình luận ở phía dưới thì Mạnh sẽ đọc được và sẽ trả lời cho mọi người. Và nhớ là những cái bình luận ở trên đây thì Mạnh chỉ có thể là đọc được từ trên xuống dưới thôi. Còn nếu như ai mà không được đọc thì hết sức thông cảm cho Mạnh với. Bởi vì thời gian nó cũng có hạn và cũng sẽ không thể đọc lại, xem lại video để đọc lại hết những cái này để trả lời được, bởi vì là lúc đó không còn cơ hội để trả lời nữa. Thì trong cái buổi phát trực tiếp này nó chỉ phát và chỉ trả lời thế thôi, nên trong cái khoảng thời gian mà chạy thôi. Còn xong rồi thì mọi người muốn hỏi lại, hỏi kỹ hơn hoặc là muốn Mạnh trả lời thì có thể sau khi Mạnh tắt cái video này đi rồi, dừng rồi thì xem lại thì bình luận lại, ý là như vậy thì sẽ được, thì Mạnh sẽ nhận được. Rồi, xin chào Quang Nguyễn, Trương Hà, Tỉnh Đoàn. Mạnh đọc những người mà Mạnh chưa thể trả lời được để cho mọi người biết là đã bình luận nó lên đây rồi. Xin chào Thu Thúy Phan, Tây Danh, Mưa Cửa Son, Kiên Hoàng Ngọc, Nghiêm, Luân Nguyễn, Vương Vũ, Thanh Nguyễn Hữu. Rất là nhiều anh em có các cái câu hỏi. Phú Bùi, Tung 1984, Giáp Lô, Toàn Bùi và Năm Hùng Hoàng. Rồi, rất cảm ơn những người anh em đã gửi những cái câu hỏi bình luận về những buổi phát trực tiếp này của Mạnh. Và nguyên tắc là Mạnh sẽ đọc to để cho những người, có thể là những anh em có thể là đang đâu đó, có thể đang đi cày thôi, hoặc đang không có cơ hội xem, có thể cắm tai nghe vào nghe để biết được là những cái máy này, những cái người này đang có gặp những cái vấn đề như thế và ông Mạnh ông nói như thế, thì máy của mình liệu nó có khả năng bị như vậy không, và có thể là chuẩn bị trước, điều chỉnh trước và làm chủ cái máy của mình, thì máy nó sẽ luôn luôn khỏe và người của chúng ta cũng sẽ khỏe theo. Chính vì thế nên là rất mong
là những tư vấn của Mạnh sẽ giúp một phần nào đó cho anh em chủ động sửa chữa, bảo dưỡng, điều chỉnh trước. Điều chỉnh là quan trọng, đừng để đến lúc mà nó hỏng choe chết ra rồi chúng ta mới làm thì nó rất là vất vả và tốn tiền, tốn công, tốn sức, và nó sẽ gây ra cái chi phí nó rất là lớn. Và chúc anh em một buổi tối ngủ ngon, ngày mai làm việc người khỏe, máy khỏe, vui vẻ và đạt năng suất thu nhập cao. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo.